Hello, chào các bạn. Mình đang ở trong cửa hàng Bow Store đường Võ Thị Sáu. Và hôm nay có một cái tai nghe rất là đặc biệt vừa xuất hiện luôn, lên kệ. Đây các bạn, phiên bản Limited Edition với một cái màu mới của cái tai nghe đầu bản hiện nay về chống ồn cũng như là thời trang. Giá nó lên tới 12.890.000. Thì trước này đã có rồi, nhưng mà những cái màu khác. Ngoài cái màu thì cái chữ Limited Edition này nó còn có gì đặc biệt hơn. Thì bây giờ mình sẽ khui hộp và mình lấy một cái loa mới hoàn toàn ngay bên trong cái kệ hàng của cái cửa hàng Bow Store này luôn, và khui hộp cho các bạn coi. Nó có ghi chữ Make for iPhone, iPad, iPod, tức là nó rất là tương thích và nó ngon lành với cái hệ điều hành dành cho Apple, cũng như là nó hỗ trợ cái trợ lý Google và Alexa built-in. Một cái tai nghe chính hãng còn nguyên siêu, đóng gói tiêu chuẩn với một cái hộp rất là đẹp. Cái tên sản phẩm nằm ở đây các bạn, Bow Headphone 700. Đây cái điểm khác biệt, Charging Case, tức là nó có cái cây mà nó tích hợp pin để sạc cho cái tai nghe này luôn. Và cái chữ Limited Edition nhìn rất là đẹp. Trước đó thì cái tai nghe này các bạn, nó có một phiên bản màu đen, giá 10.990 đang trưng bày ở đây. Các bạn có thể ghé cửa hàng Bow Store Mai Nguyên để các bạn trải nghiệm cái tai nghe này, rất là đẹp, rất cao cấp. Tai nghe khử ồn Bow Headphone 700, 10.990. Và đây một chiếc nữa các bạn, một cái nữa cũng cùng giá nhưng mà phiên bản màu sắc khác, mới vừa ra mắt trong tháng vừa rồi. Cái màu trắng và cái khung nó hơi vàng đồng một chút, rất là đẹp. Thì cái tai nghe này không phải đen cũng không phải trắng, mà là xám, với một cái khung thì nó cùng màu với phiên bản màu trắng, nhưng nó Limited Edition. Rồi không nói nhiều nữa, khui ngay và liền ngay tại cửa hàng Bow Store 144 Võ Thị Sáu. Cái siêu nè, đó rất là đã, trời ơi cái siêu, wow. Một phát, một con siêu và hai con siêu. Kỳ này Bow đóng gói với cái siêu rất là đẹp ha. Các bạn thấy bên trong nè, bên trong cái lớp siêu này nó có một cái dây sọc làm rất là đẹp để mình tháo siêu. Rồi một chiếc tai nghe Limited Edition. Theo mình nắm thông tin từ hãng Bow thì cái tai nghe này chỉ có bán tại hệ thống Bow Store toàn cầu và hệ thống Apple Store trên toàn cầu thôi. Tức là cửa hàng Apple chính thức và cửa hàng Bow chính thức trên toàn cầu. Những cái đại lý bên ngoài nghe nói là không có bán. Thì cái hộp các bạn, nhìn cái hộp không mà thấy sướng rồi. Đây cái quyển hướng dẫn Start Here, một cái tài liệu hướng dẫn bên trong hộp, cái tai nghe và cái sạc luôn. Rồi để qua đây đi. Khi các bạn mở ra thì cái quai của cái bao da này có cái logo Bow được nhét bên trong cái này, rất là đẹp ha. Họ làm rất là kỹ lưỡng, chỉnh chu. Cái điểm đặc biệt các bạn thấy của cái hộp này không? Đây, khác tất cả những sản phẩm khác, có một cổng Type-C sạc cho cái hộp. Ở đây có một cái nút, các bạn bấm vào thì 5 cái đèn LED này nó sẽ hiển thị mức độ pin của cái hộp sạc này. Wow, Bow Music. Đây là những cái chức năng mềm, chức năng touch trên cái tai nghe này các bạn. Đặc biệt nó chỉ có bên phải thôi ha, là bên right nè. Thì cái màn chỗ này là cái màn cảm ứng điều khiển, các bạn thấy nó vẽ màu trắng không? Các bạn mua về các bạn nhớ ha, màu trắng cái chỗ này nè, tức là phía này bên phải thì các bạn sẽ có những cái chức năng này: play, dừng, tăng giảm volume, cũng như là trả lời cuộc gọi hoặc là kết thúc cuộc gọi. Và các bạn nhớ tải cái ứng dụng Bow Music ở trên cái chợ ứng dụng về. Bên này có một cái jack
từ USB A to C để các bạn sạc cho cái tai nghe, cũng như một cái jack 3.5 qua cái này là bao nhiêu 2.5. đó, các bạn có thể kết nối trên máy bay rồi các kiểu ha. Rồi hai cái jack này tặng kèm trong cái hộp. Trong cái hộp thì các bạn thấy cái phần đây nó làm y như là nhung có độ đàn hồi để mình bỏ đồ bên trong, nó bó sát vô rất là đẹp. Và đây là cái tai nghe quá đẹp luôn đó các bạn. Và đây là cái cây nè. Đó, trong cái cây này mới là điểm đặc biệt của cái tai nghe này các bạn ha. Ở đây nó có một cái dây cáp mà nó rút luôn. Đó, nó rút ra được khoảng chừng, đây tay mình là một gang, nó rút ra khoảng 15 cm. Đó, khi các bạn không có dùng nữa thì các bạn đút nó vô và để nó xuống đây. Rồi mình cất cái tai nghe lại. Đó, khi mà mình rút ra thì mình gắm sạc cho cái tai nghe này. Đây. Đó. Để xuống đây. Các bạn xoay chiều này. Đó. Gắm sạc, khi các bạn cất các bạn có thể gắm đây để sạc. Cái dây nó thiết kế vừa đủ luôn cho cái đoạn này, cắm vô cái tai nghe của mình để sạc. Rồi mình sẽ sạc cái cây này cho các bạn xem. Bây giờ so cái màu trước cho các bạn coi nè. Để mình lấy cái màu đen nha. Đây cái màu đen. Hiện tại các bạn thấy 3 màu không? Đây. Màu Limited Edition là màu mới này, xám với cùng một cái khung màu vàng đồng, tương tự cái vàng đồng màu trắng. Hả? Nhạt hơn chút xíu đúng không? Nó hơi nhạt hơn một chút so với cái bản màu trắng này. Còn cái này là all black luôn, tức là đen hoàn toàn. Đó, 3 màu khác nhau. Cái trắng và cái đen này không có cái sạc, không có cái sạc dự phòng trong cái cây. Riêng cái Limited Edition mới có. Đó là điểm đặc biệt. Còn ngoài ra thì nó không có gì khác các bạn ha. Về chức năng, về khử ồn, về thiết kế, về mọi thứ không có gì khác. Những phiên bản trước đây mình đã thử cái này rồi. Mình đã đeo thử cái tai nghe này trong mấy chuyến mình đi Mỹ rồi. Tuyệt vời, phải nói là 2 chữ tuyệt vời, không có gì để đáng bàn cho cái tiếng tai nghe này hết. Về chức năng khử ồn, về cái chất âm khi mình nghe nhạc, thiết kế thời trang, sự tiện dụng đẹp, tuyệt vời. Các bạn có thể ghé cửa hàng để trải nghiệm, chứ còn mình nói qua cái video cũng như là không thể mở cho các bạn nghe thử qua cái video. Mình đã dùng một thời gian dài cái tai nghe này thì nói chung là hoàn toàn hài lòng ha các bạn. Video này mình sẽ khui, chỉ là khui để các bạn hình dung được cái phiên bản này nó như thế nào thôi. Đó, 2 cái màu khác nhau. Rồi các bạn qua sạc thử cái hộp sạc này coi nó ra sao. Thì nó cũng tương tự những cái cục sạc dự phòng khác thôi ha. Đây mình có cái jack sạc. Đó, cắm vô nè. Cắm vô đây. Thì các bạn thấy là nó đang bắt đầu mới chớp cái nắp đèn thứ nhất. Cái hộp này nó chưa có pin. Nó chưa có pin. Hàng mới vận chuyển từ bên nhà máy về thì có thể đi đường máy bay. Nói chung là cái này nó chưa có pin thì bắt đầu nó mới sạc vào. Thì các bạn dùng những cái củ sạc dành cho điện thoại di động á, với cổng Type-C là các bạn sạc được cho cái hộp này. Rồi cùng lúc đó thì mình cũng có thể cắm một cái để sạc qua cái tai nghe này, từ cái cục sạc này cũng được luôn. Đó, tiếp tục nó sạc bắt cầu qua. Cái sản phẩm này chính thức lên kệ vào hôm nay các bạn, ngày 9 tháng 3 tại Bow Store Mai Nguyên ở 144 Voi 6 cũng như là bên Sài Gòn Center với giá là 12.890.000 đồng. Đó, các bạn thấy là đang sạc, và cái công nghệ Bow AR, nền tảng tương tác thực tế ảo về âm thanh độc quyền và duy nhất của Bow. Người dùng sẽ nghe thêm được những thông tin âm thanh, tiếng động và về những cái khu vực mà mình đang đứng. Thì cái này thiết kế rất là đẹp, hiện đại. Có cái cổng sạc USB-C này đem tới 20 giờ liên tục sử dụng. Cái thiết kế này là thiết kế over ear, tức là thiết kế chụp hoàn toàn cái tai, cho nên là cho các bạn một cái chất lượng
nghe cũng như là khử ồn rất là tốt, bao trùm cái tai của mình luôn. Đó thì cái tai nghe này được Bose tích hợp trợ lý ảo làm chức năng chính như là Google Assistant, Alexa hay là các bạn dùng Siri trên các cái nền tảng Apple. Tính năng khử tiếng ồn thì tai nghe này đã được điều chỉnh với 3 mức độ khác nhau, các bạn có thể chỉnh trong cái app. Bose Noise Cancelling Headphone 700 vẫn có thời lượng pin ấn tượng đạt tới 20 giờ. Sản phẩm cũng được trang bị cái kết nối USB-C, đồng thời hỗ trợ sạc nhanh 15 phút cho 3 tiếng sử dụng. Tức là các bạn sạc 15 phút thôi thì các bạn dùng được 3 tiếng rưỡi. Theo thông số của hãng các bạn thì họ ghi là thời gian sử dụng cái tai nghe này nè là lên tới 20 tiếng. Và cái cây này nó cũng được 20 tiếng nữa, cho nên khi các bạn sạc đầy vừa cái cây vừa cái tai nghe thì các bạn sử dụng lên 40 tiếng. Nhưng mà theo cá nhân mình sử dụng á, thì đợt vừa rồi mình đi Mỹ á, mình dùng được nguyên một chuyến bay dài. Ví dụ các bạn đi từ Việt Nam qua Mỹ là nửa vòng trái đất, thì từ đây qua Đài Loan các bạn bay mất hơn 3 tiếng. Rồi bắt đầu các bạn ở sân bay rồi vòng rồi bắt đầu bay từ Đài Loan qua Mỹ mất 10 mấy tiếng nữa. Thì mình nghĩ là nó vừa trọn được một chặng thôi, không tới mức độ được 20 tiếng đâu. Vừa trọn một chặng khoảng chừng tầm 13 tiếng, 13 tới 15 tiếng nếu các bạn dùng liên tục nghe nhạc chống ồn trên máy bay. Thì với một chặng bay dài thì mình vừa đủ. Nhưng mà hôm nay bắt đầu các bạn mà mua được cái tai nghe đặc biệt này mà có cái case này nữa thì các bạn sạc đầy thì rõ ràng là nguyên một chuyến bay dài, cho dù transit ở bất kỳ ở nơi nào thì các bạn đều dư dùng mà không phải mua thêm cục pin dự phòng, hoặc là không phải trang bị rình rà mỗi cục pin dự phòng mang theo. Đó là chiếc tai nghe phiên bản đặc biệt có cái sạc tích hợp trong cái cây rất là đẹp, rất là sang trọng. Một chiếc tai nghe phải nói là với một cái phong cách thiết kế thời trang công nghệ hiện đại, cùng với tất cả những cái tính năng công nghệ hấp dẫn nhất hiện nay. Rồi các bạn có nhu cầu ghé Bose Store Võ Thị Sáu hoặc Sài Gòn Center để trải nghiệm thực tế. Chào tạm biệt các bạn.